ấm nhỉ. quay ở đấy đi còn ra đấy dựng xe thôi, đứng quay một tí. Thế mà đấy, thế mà. Đường chính này vẫn thế. Vẫn thế. Nhưng mà khu vực này thì vẫn thế, không có gì. Đây, dân đi nào đây. À, đây là ngập cái đoạn này thôi, đoạn trong kia cao không đi. Trưa là 1:30. 1:30 bây giờ 1:30. Mấy? Là ở chỗ nào? Đấy, bằng cái mép Gạch men à? gạch men. Từ lúc 11:30 mình về. Rút được. Là bằng cái chỗ gạch men rồi. À, nghĩa là từ lúc 11:30 đến bây giờ là rút được một khoảng đấy rồi đúng không ạ? Tiếng. Hơn tiếng chứ bác. 11 giờ hơn. 11:30 thì bây giờ chưa đến 12:30 thì trở lại gần. Và khoảng tầm gần tiếng rút từ cái chỗ mép gạch men xuống dưới đến còn đến chỗ đấy. Rút từ chỗ này. Dạ Được vâng. 4 phần. Đủ 4 phân rồi. Rút nhanh đấy. Bằng nó lại rộng ra thì nó lại càng. Bây giờ phải rút mạnh ở đây thì trong này mới. Đây nhìn cái Nhưng cửa mà cống trong kia không là nước đang vào rút nữa. xuống Bây ấy. giờ thì không vào nữa rồi. Trong không vào nữa. Cửa cống kia nước đang tụt xuống. À đúng rồi. Đây, đúng rồi. Đúng rồi, đây. Vì là nó rút được ở đây thì trong cái này nó mới thoát được. Từ ngoài ở trong này thì chắc là Cái này là từ giờ đến chiều là Thế này là cũng phải được tầm 25 phân. Từ hôm qua đến từ giờ. giờ đến chiều có khả năng là Đúng rồi, nó mà cứ rút liên tục như này rồi đến chiều có khi là ra đến đỏ. vâng. Tính chiều cao chỉ thế hôm thôi. qua nó không chiều cao hơn. Hôm qua nó phải gần đây này.